Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở những diễn biến tiếp theo của đấu phá thương khung, như các bạn đã biết, kế hoạch giải cứu Dược Lão đã được Tiêu Viêm bắt đầu. Và sau khi dẫn quân tới Hồn Điện, Tiêu Viêm đã cùng những vị cường giả đấu tôn trực tiếp xông thẳng tới một đường đánh vào nơi giam giữ Dược Lão. Tiếp theo, một trận chiến khốc liệt giữa hai bên xảy ra, Tiêu Viêm nhân cơ hội rối ren đã lẻn vào bên trong và cứu được Dược Lão. Tuy nhiên, ngay khi cứu Dược Lão thoát ra, Tiêu Viêm đã liền bị Trích Tinh Lão Quỷ, một lão đấu tôn ngũ tinh đỉnh phong truy sát. Cũng vì vậy mà Tiêu Viêm không thể làm gì khác ngoài việc cùng hắn liều mạng. Một đóa hoa sen mang thương hiệu hủy diệt hỏa liên với 4 loại dị hỏa ngưng tụ xuất hiện lơ lửng trên bầu trời. Chỉ trong nháy mắt, đóa hỏa liên đã bay về phía lão quỷ kia rồi nổ tung. Bùm một tiếng, chỉ thấy Tiêu Viêm trúng một chảo của Trích Tinh ngất lịm. Còn lão gia hỏa kia, lão thì chẳng khá hơn, sau khi lão được hai tên đấu tôn xách lấy thân thể từ trong khói bụi đi ra, chỉ thấy lão đã cụt mất một cánh tay, thân thể tả tơi rách nát. Thế nhưng, điều mọi người quan tâm lại không phải Trích Tinh lão quỷ ra sao, mà tất cả chỉ quan tâm đến hai gã đấu tôn đang xách thân thể hắn. Phải nhìn kỹ lại tất cả mới rõ ràng, hai tên vừa tới này chính là Hắc Bạch Thiên Tôn của Hồn Điện, thực lực đã là lục tinh đấu tôn vô cùng khủng bố. Vừa tới, hai lão đã ngay lập tức sai đám người Trích Tinh lão quỷ mau chóng bắt lấy Tiêu Viêm về Hồn Điện, coi như chuộc tội. Và tất nhiên, đám Tiếp Diêu Mộ Cốt cũng không dám cãi lời, ngay lập tức bọn chúng liền lao lên. Thấy vậy, Tiểu Y Tiên xanh chín nói: "Xem ra chúng ta phải liều mạng rồi. Tử Nghiên, mau mang Tiêu Viêm rời khỏi đây." Nghe vậy, Tử Nghiên lưỡng lự, bất ngờ nàng tới bên cạnh Tiểu Y Tiên, sau đó nói mọi người hãy theo sát bên mình, chỉ có như vậy mọi người mới có cơ hội thoát thân. Nghe thấy lời Tử Nghiên, mọi người nghi hoặc, chưa kịp phản bác thì Tử Nghiên đã trích từ cơ thể mình ra một giọt máu màu vàng kim. Sau đó, theo bàn tay nàng kết ấn, một cái không gian kết giới mở ra, cánh cửa tiến vào một không gian khác đột nhiên xuất hiện. Thấy thế, hai tên Hắc Bạch Thiên Tôn liền động, công kích hình thành một thủ trảo đồng thời chộp về phía đám người Tiêu Viêm. Nhìn công kích lao tới, Tử Nghiên hét lớn nói: "Tất cả rời đi, ai còn ở lại thì sẽ không kịp nữa." Lời nàng vừa dứt, khe nước kia cũng dần khép lại. Giờ khắc đó, chỉ còn Tiểu Y Tiên cùng Thích Kiếm Tôn giả ở ngoài. Ngay khi Tiểu Y Tiên định lao lên đỡ lại thủ trảo kia thì đột nhiên nàng bị Thích Kiếm Tôn giả tung chưởng đẩy bay vào trong không gian kết giới. Sau đó, thanh âm của ông vang lên nói: "Các ngươi đi đi, Dược Trần, ân nghĩa năm đó, hôm nay lão phu sẽ trả lại cho ngươi." Nói xong, chẳng đợi mọi người hành động thì ông đã phóng về phía trước. Ngay lập tức, đấu khí trong cơ thể bộc phát mãnh liệt, ông trực tiếp đón đỡ hai luồng hắc vụ đang lao tới. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy một trận rung động ầm ầm bạo phát, vị lão nhân kia liền thổ huyết. Thế nhưng vào lúc đó, ông lại đột nhiên cười gằn nói: "Đại thù của ta đã báo xong, tâm nguyện cũng đã hoàn thành, bỏ mạng thì có sao, có thể đem vài tên hồn điện các ngươi đi cùng, coi như ta đã kiếm được lời." Nói xong, ông ngửa mặt lên trời cười lớn, khiến đám người hồn điện kinh ngạc, bởi vì bọn chúng biết người kia sắp tự bạo. Rất nhanh, bọn chúng liền lao lên cản lại, còn Tiêu Viêm cùng mọi người được Thích Kiếm Tôn giả trợ giúp, tất cả đã đi vào bên trong kết giới. Thế nhưng, với sức lực của Tử Nghiên hiện tại, cho dù là dùng hết toàn bộ sức mạnh của mình, muốn mở ra cánh cửa cuối cùng kia là rất khó khăn. Rất may mắn vào lúc ấy, một vị lão nhân luôn đi theo bảo vệ nàng đã ra tay trợ giúp mở ra cánh cửa để mọi người đi vào. Chẳng những thế, sau khi đám người Tiêu Viêm thuận lợi đi vào cánh cửa, từ hư vô chợt vang lên một tiếng thở dài, rồi tiếp đó, một khe hở không gian đen nhánh lặng lẽ mở ra phía sau Thích Kiếm Tôn giả, lặng lẽ nuốt lấy lão vào bên trong rồi biến mất. Chứng kiến sự việc xảy ra ngay trước mắt, đám người hồn điện chỉ có thể kinh ngạc trợn mắt há mồm mà thôi. Hiện tại, bọn chúng cũng không biết điều gì vừa xảy ra nữa. Không lâu sau, chỉ thấy Tiêu Viêm cùng mọi người đã xuất hiện ở trên bình nguyên rộng lớn. Sau khi đưa mọi người tới đây, Tử Nghiên cũng kiệt sức mà gục xuống. Còn bên cạnh, mọi người nhìn Tiêu Viêm ngất lịm cũng vội vàng kiểm tra. Đang lúc Phong Tôn giả bắt mạch cho hắn thì Dược Lão lại đột nhiên đi ra. Sau đó, ông gằn giọng quát: "Trích Tinh lão quỷ, thủ đoạn của ngươi thật độc ác." Dứt lời, sát ý trong mắt ông hiện lên, lời lẽ đanh thép thốt ra nói: "Hồn Điện, từ nay về sau, chúng ta quyết không đội chơi chung." Dứt lời, sát ý hừng hực từ trong mắt ông tỏa ra, khiến mọi người không khỏi lo lắng. Thì ra, một chiêu khi nãy của Trích Tinh lão quỷ, lão khiến kinh mạch trong cơ thể Tiêu Viêm đứt đoạn, xương cốt đã bị gãy đến 7 thành, vết thương là cực nặng. Thế nhưng cũng rất may, trong cơ thể Tiêu Viêm có Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa, nó đang tự chữa trị cho anh ấy, khiến tình trạng Tiêu Viêm ngày một tốt lên. Tuy vậy, Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa cần tìm một nơi có tinh thần lực dồi dào để hấp thu, và tất nhiên, Tinh Vận Các chính là nơi tốt nhất. Còn nữa, trong cơ thể Tiêu Viêm còn có Âm Dương Huyền Long Đan, trong lúc Tiêu Viêm suy yếu, thứ kia cũng đang âm thầm bồi bổ giúp anh ấy lột xác. Nếu như gặp may, chỉ sợ khi tỉnh lại, Tiêu Viêm có thể đột phá đấu tôn, một bước trở thành cường giả. Nghĩ là làm, tất cả liền trở về Tinh Vận Các. Và liệu rằng tiếp theo sau chuyện này, Tiêu Viêm sẽ tỉnh lại và đột phá hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.